Ô, một con cá leo ước chừng 3 kg mà nhóm anh Hòa vừa bắt được. Một mẻ lưới đầy cá mà nhóm của anh Vinh cũng vừa kéo lên. Đó là ấn tượng của chuyến tháp phù đến bắt cá trên sông Mekong ở vùng đất ven bờ sôi động và trù phú mà chúng tôi có dịp ghé qua. Sông Cái Dừng, một chi lưu của sông Mekong. Sáng sớm hiện ra trước mắt chúng tôi thật yên bình. Anh Vinh, một trong nhóm ngư dân 3 người, cũng đang chuẩn bị ngư cụ bằng cách vá những lỗ hổng để chuẩn bị bủa mẻ lưới đầu tiên. Trong tích tắc, lưới được dìm xuống đáy bè để dây bắt đàn cá đang ẩn náu bên dưới. Khoảng 4 phút sau, lưới được kéo lên. Có vài trục trặc ban đầu là lưới mắc những khúc cây nằm bên dưới đáy bè, nên anh Vinh phải lặn để dò tìm lại vị trí lưới đang bị vướng. Trong tích tắc, lưới được bủa xuống dưới đáy bè và kéo lên mẻ cá đầu tiên trong ngày. Ít khi ngư dân phải sử dụng máy lặn, nên cách lặn tự nhiên ngư dân ở đây thường gọi là hơi tài. Cá có chấm đen gần ngạnh là cá rùa đém. Nghề kéo lưới dưới đáy bè, dân trong nghề thường gọi là nghề kéo bè, có lẽ khá vất vả vì phải luôn trầm mình dưới nước. Mắc cây hả? Mắc cây hả? Thử xem kết quả ra sao với mẻ lưới đầu tiên. Hy vọng sẽ nhiều cá. Chắc chắn là như vậy. Ồ, thật tuyệt. Chủ yếu là cá tra. Một mẻ lưới dính đầy cá. Nhà rải thức ăn xuống hay gì mà vụ cái lợi dữ vậy trời. Có nuôi nữa không? Đáp nữa vào. Cái luôn hơn nửa cái. Thật ngoài sức tưởng tượng của chúng tôi.
Rồi, lấy đồ bắt bằng cái lăng lên. Anh Vinh, anh Thanh và anh Toàn lần lượt gỡ cá mắc lưới. Những con cá lăng được đem ra đầu tiên vì chúng đang được chủ bè mua lại. Đó, đấy. Ồ, cái lằn bự quá ha. Cái trà này. Cái trà này. Nếu cái đuôi vải nằm. Đây chủ bè như có thả thức ăn xuống nữa gì buông lợi quá trời. Lằn bự quá ha. Lằn cỡ đó là 4 con ký không? 3 con. Giờ nhất vậy ha. Cái này bắt được không? Cái này chị. Cái này có không? Bây giờ nó không đâu. Cái. Được. Hát cho hắn coi ra. Cái cây này đó. Cuối bè, nhóm anh Vinh kéo lưới dính đầy cá. Thì đầu bè, nhóm ngư dân thả câu đang mỏi mòn đợi chờ từng con cá đớp mồi. Nhưng rất ít cá mắc câu. Nhiều ngư dân thắc mắc cá no mồi hay chưa tìm được loại mồi câu yêu thích của chúng. Nhiều ngư dân kinh nghiệm lâu năm thì cho rằng người câu tìm chưa ra mồi câu phù hợp. Chết. Đó nó còn cái vậy đó mà. Kẻ ngạnh mấy cái nó nhân danh ra. Sao có vô cái cây dưới anh Vinh? Cây sữa bè. Vậy hả? Nó rớt dưới ha. Rớt chứ. Gọi sữa bè lớn nè. Sữa bè lớn nữa. Chơi cũng đụng rồi. Đây thằng nữa luôn. Cái này nó lấy cái dây xanh này không? Nó lâu quá. Ra dữ rồi. Tiên đưa anh luôn. Cá lăng sống ngoài thiên nhiên hiện bán được giá rất cao. Giá bán dao động từ 80.000 tới 130.000 đồng mỗi ký, tùy theo kích thước lớn nhỏ, nên là loài cá rất được ngư dân săn tìm. Ồ. Lằn gập.
Cá mắc đầy chày là điều mà chúng tôi chưa thấy bao giờ. Có khoảng 3 kg cá lăng bắt được trong mẻ lưới đầu tiên. Cỡ cá khoảng 3 tới 4 con 1 kg. Có lẽ đó là mẻ lưới tuyệt vời nhất trong buổi sáng nay. Ít lắm đâu, bây giờ ít. Có mấy năm về trước thì có. Thì tôi nói anh là như là gặp bè mà gạn mà có cá xác á, kéo 500-700 kg, 600-700 kg rồi thì tiền nào cũng nhiều chứ. Có đợt đó tôi kéo bè bên sông đó là kéo bè đó là cỡ khoảng là theo tôi đoán 3 chài đó là cỡ khoảng là 1 tấn mấy cá đó. Tấn rưỡi đến tấn 6. Gỡ là không con đường nào gỡ rồi. Lên xuồng chiếc xuồng mượn tiếp không biết đâu có lên được đâu. Bữa đó là trúng nhất chưa? Trúng nhất á. Có một bữa đó là trúng nhất á, là cỡ khoảng tấn ngoài, tấn rưỡi tấn 6. Cái xác không nha, cá là con nào cũng thấy là cỡ khoảng là 100g đến 3 kg có nữa. Gỡ tới giờ này là từ cấp 10 giờ mà gỡ cỡ khoảng 30 người gỡ á. Mà lấy chài cắt không cắt còn rồi là xong là bỏ chài luôn á. Chứ gỡ đâu có nổi đâu. Thường chài cưng lắm. Đi thì có cái chài đó thì cưng lắm. Con cá sát vô anh phải bẻ từ ngạnh, sợ dách rồi mình giá cực lắm. Sáng vậy, sáng dựng đông cái em chút vậy rồi chút miệng rồi xong là giặt cái chài ra, ngầu tới 7 giờ rưỡi là xong là đi đó. Như vậy đó. Bây giờ ít. Nó mình lạnh không nè. Vì sao cá dính lưới nhiều đến vậy? Có lẽ câu trả lời đơn giản, vì nơi này nhiều cá. Thực ra sông Mekong, đoạn giáp ranh giữa Việt Nam và Campuchia, là nơi có nhiều cá hơn. Vì sông sâu, có nghề nuôi cá bè, nên cá ngoài tự nhiên cũng có điều kiện sinh sôi, nảy nở nhiều hơn. Tiếp tục với mẻ lưới thứ hai cũng tại vị trí này. Sáng nay anh Vinh dự định kéo 3 chài để kịp bán buổi chợ chiều. Kéo chài này và đón chài 3 chài nữa là về Đủ rồi ha. Đủ cơm ăn lai gai. Cơm lai gai vậy ăn luôn. Ở đây lâu chưa? Gì? Anh Vinh? Hả? Ở đây là lâu chưa mới kéo một lần? Mới kéo bữa Mấy ngày à? Mấy ngày hả? thì bữa kêu anh ở lại đó, sáng đó anh không ở thì sáng tôi đi không được, bữa sau tôi xuống. À, phía trước trúng không? Kéo với nước bị cạn á phải không? À, Cạn chứ không Trước được cái cái này. được 2,8 triệu, được 50 kg cá tra, cũng 50.
sao cái đường nó không có bè dọc đó. Ít bè ha. Thưa bè ở nhiều bè thì nó chia ra. Sáng vậy là vui quá. Anh Vinh, anh Thanh và anh Toàn là những ngư dân lâu năm trong nghề chài lưới cho rằng sông Mê Công trước đây cá nhiều vô số kể. Kéo một mẻ lưới dính nhiều cá, đến nỗi cả xóm phải đến hỗ trợ và phải cắt bỏ lưới. Bây giờ dù cá dính đầy nhưng cũng ít hơn trước rất nhiều. Bọc ở đây. Cá lên chớp. Ủa sao mà nó lưu ở ngay chỗ cái túi này vậy Toàn? Tự dưới đó nó ấy rồi nó chạy lên trên này. Ở đây là cái ngay chỗ cái rúng rồi ha. Chớp. Chớp ha. Đó, sức. Mình làm nghề này nó có theo mùa không Toàn? Có theo mùa. Mùa hả? Theo mùa. Trong năm mùa nào nhiều? Mùa tháng 4, tháng 5 này nè. Là nhiều ha. Rồi. Sao mà sống dữ này. Nước máy không ạ? Cá nó dần dần nước máy á. Ngoài cái tháng 4 với tháng 5 ra thì ở khoảng thời điểm nào thì nó nhiều nè? Cái gai hoài. Cá là chắc là bước đầu cá có gì Động viên hay ha. Con cá vô đẹp ha. Đẹp thành ngon. Tôm cà xanh hả? Tôm với mặn mặn. Ở đó ngày 32 kg tôm. Ngày 3-4 kg hả? Ừ, 3-4 kg. Kéo con chạy thì ký mấy tôm. Hai mẻ lưới đầu tiên dính rất nhiều loại cá như cá tra, cá lăng, cá rùa đếm, cá he, cá kết, cá chốt và cá sác. Nhưng nhiều nhất vẫn là cá tra. Loài cá được nuôi nhiều nhất hiện nay
ở hạ lưu sông Mekong, Việt Nam và xuất khẩu khắp nơi trên thế giới. Anh Vinh cho rằng nơi nào bè thưa, nếu thả lưới tại vị trí đó, cá sẽ dính nhiều. Nói chung là cũng không có theo mùa ha anh Vinh. Mùa hạn là làm được, là mùa thu, mùa xuân cái gấp cái đó là nó lạnh. Với nước đục là không được thôi chứ còn nước đục cái trong mới làm lại. quanh năm suốt tháng. Bè nào ấm ấm thì vô. Đây là mẻ lưới thứ ba được anh Vinh, anh Thanh và anh Toàn bủa xuống đáy bè trong buổi sáng nay. Kéo bè là nghề có từ rất lâu ở vùng giáp ranh giữa Việt Nam và Campuchia. Trong lúc đợi anh Thanh và anh Toàn kéo lưới, anh Vinh sắp xếp lại vài vật dụng cần thiết trên xuồng để chuẩn bị trước khi rời bến. Chài này trúng không? Này là kéo lại hả? Anh Vinh, Dạ. này kéo lại hả? Ngót lại thì Chứ đã kéo cái chài trước rồi phải không? về trước rồi đó. Kéo vét lại, nhưng các anh vẫn hy vọng sẽ bội thu trong buổi sáng này. Quả thật không phụ công chút nào. Đầy quá là phải rút sớm hả? Cây rắn quang dại mọc trên bè như vậy chào tạm biệt chúng tôi trong buổi sáng nay.
Buổi trưa, ven sông Cái Dừng, con sông vắt ngang vùng đất Cù Lao, làm màu xanh của lục bình và cỏ cây quang dại. Hình ảnh cỏ cây xanh mướt cứ tiếp nối và trải dài trong mắt chúng tôi. Với các anh trong nhóm ngư dân 3 người, có thể đã quá đủ thân quen để trở nên bình thường. Nhưng với chúng tôi, đó là màu xanh tuyệt diệu của thiên nhiên mà sông Mekong đã thết đãi trong ánh mắt chúng tôi, với đời ngư nghiệp dễ dùng trên sóng nước. Trên đường về, tình cờ chúng tôi gặp nhóm ngư dân của anh Hòa, anh Khang và anh Tuấn cũng đang trên đường về. Các anh khoe với chúng tôi con cá leo vừa bắt được, có trọng lượng cỡ 3 kg. Đây là loài cá có chất lượng thịt ngon. Với trọng lượng này, cá bán được giá khá cao, khoảng 200.000 đồng mỗi ký. Các anh giơ cá lên để ghi hình. Cái này 3 kg rồi. Cá này vậy là bự chưa? Chưa đâu. Mấy ký luôn đó. Vậy hả? Rồi. Nó mười mấy ký luôn. Dễ tìm không? Dạ được không phải cái Xèm cá ba sa ha. cá cha hầm. Chúng tôi xem đó là kỷ niệm bất ngờ và thú vị trên đường về. Cả nhóm chia tay trên dòng Mekong sôi động. Với chúng tôi, đó là khoảnh khắc kiếm sống tuyệt vời và đáng nhớ. Tám ở đây căng đây đi rồi chở cũng chỉ gì đâu mà. 4 giờ sáng, các chuyến phà nối đất liền với các cù lao ven bờ sông Mekong đã có đông khách. Phần lớn khách là những người buôn bán, đem đến các mặt hàng mà cư dân ở Cù Lao đang cần, như thịt và rau củ quả. Trời đã bắt đầu đâm mây ngang tại các xóm làng ven sông. Nhịp sống của một ngày mới đã bắt đầu. Sông Mekong đoạn này là tuyến giao thông quan trọng, nên tàu bè vận tải lớn qua lại thường xuyên. Đây cũng là điểm đến đầu tiên của chúng tôi trong chuyến tìm đến các xóm làng bờ sông Mekong để cảm nhận về sự tồn tại của nghề cá, cũng như nhịp điệu cuộc sống ven bờ của con sông huyền thoại. Đây là nơi ven bờ sông Mekong thuộc địa phận tỉnh Đồng Tháp, Việt Nam. Cách biên giới giáp với Campuchia ước chừng 20 km. Với chúng tôi, đó là nhịp sống rộn rã nhưng bình yên của một ngày mới ven sông. Sáng sớm, bắt đầu với những ngư dân đã chuẩn bị ngư cụ cho một ngày đánh bắt trên sông.
Lúc này trên bờ, làng xóm có lẽ cũng vừa thức giấc. Nhóm ngư dân 3 người của anh Vinh cũng đã khởi hành rất sớm. Vì theo anh, đoạn đường di chuyển sáng nay khoảng hơn 20 km và phải cần đến 1 tiếng rưỡi để đến vị trí bủa lưới. Đây là sông Cái Dừng, một chi lưu của sông Mekong, cũng là nơi có nghề nuôi cá bè rất nổi tiếng, với những dãy bè san sát như phố thị. Anh Vinh ngồi vị trí trước mũi xuồng cũng đang kiểm tra, chuẩn bị ngư cụ và tìm giá lại những vị trí lưới đã bị rách của ngày đánh bắt trước đó. Những làng xóm trù phú với những địa danh như Phú Thuận, Long Thuận thuộc huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, hay Phú Lâm, Phú Thạnh, Phú Long thuộc huyện Phú Tân, tỉnh An Giang lần lượt hiện ra trước mắt chúng tôi. Cuộc sống ven bờ sông Mekong cứ trải dài và bắt đầu bằng một trong những ngành nghề quan trọng nơi này. Đó là ngư nghiệp với những mẻ cá đầy khoang của anh Vinh, anh Thanh và anh Toàn sau một ngày đánh bắt. Cuộc sống nơi đây đã và đang tiếp diễn với bắt đầu bằng một ngày như thế.